quá con gặp mình. Nói chuyện chút đi. Ủa ơi. Lục nhỏ con không thấy. Có gì lúc thì hết thăm thì mình giỏi được khỏe không vậy mà khỏe giờ cũng vậy đều đều luôn. Đâu có gì bển hả? Hả? Ghế đâu? Giờ bển thôi. Như nào? Đã yếu hả? Đây còn nhỏ mà. Mới nhỏ hả? Có gì cũng kêu nữa phải không? Tại lâu quá mới gặp gì nha.